Anh em đã bao giờ nếm trải cái cảm giác ngồi ở góc tối trong một buổi họp lớp, nhìn những gã bạn cũ đang vung vẩy chìa khóa xe sang và được đám đông vây quanh như những vị thánh. Còn mình thì chỉ biết vân vê ly cà phê nguội ngắt, cố tránh cái nhếch mép khinh khỉnh của gã bảo vệ ngoài hầm xe khi nhìn vào chiếc xe cũ nát của mình chưa. Đó không phải là nỗi buồn, đó là sự nhục nhã. Một sự nhục nhã trần trụi mà không có loại đạo lý tốt đẹp nào có thể che đậy được. Thế giới này không vận hành bằng sự thương hại, nó vận hành bằng giá trị thực tế. Khi anh em trắng tay, tiếng nói của anh em chỉ là tiếng gió thoảng qua tai những kẻ đang nắm quyền lực. Sự bạc bẽo của đồng tiền, sự lạnh nhạt của người thân khi anh em xa cơ, hay tiếng thở dài nén lại của người đàn bà bên cạnh khi nhìn vào cái ví rỗng. Tất cả chúng đều là những nhát dao đâm thẳng vào cái tôi hão huyền mà anh em hằng gìn giữ. Trắng tay, nhục nhã, chấp nhận đi. Đừng cố đổ lỗi cho số phận hay nền kinh tế đang suy sụp, bởi vì ngoài kia vẫn có những kẻ đang dùng chính những nghịch cảnh đó để rèn giũa ra một ý chí sắt đá. Đa số đàn ông ngoài kia chọn cách trốn chạy. Họ vùi đầu vào những cuộc nhậu nhẹt thâu đêm để quên đi thực tại, hoặc họ lên mạng xã hội để tìm kiếm sự an ủi từ những lời khen ngợi ảo. Đó là sự hèn nhát núp bóng sự hưởng thụ. Họ sợ phải đối diện với sự im lặng đáng sợ của chính mình. Họ sợ phải thừa nhận rằng mình đang bị đào thải bởi một kỷ nguyên mà máy móc đang dần thay thế những tâm hồn rỗng tuếch. Nhưng anh em phải hiểu một chân tướng rằng nỗi đau không phải để xoa dịu, nỗi đau là để khai phóng. Mỗi lần bị đời vả vào mặt là một lần anh em được nhắc nhở về sự tồn tại của chính mình. Mỗi vết sẹo trên linh hồn đều là một huân chương của kẻ dám sống thực. Luật đời vốn dĩ sòng phẳng, kẻ nào yếu đuối, kẻ đó bị nghiền nát dưới bánh xe của sự tiến hóa. Kẻ nào làm chủ được cái đầu, kẻ đó mới xứng đáng cầm lái cuộc chơi của chính mình. Đừng bao giờ mong cầu một cuộc đời bình lặng hay sự thấu hiểu từ đám đông. Sự tĩnh lặng của một người đàn ông bản lĩnh không phải là sự im lặng của kẻ thua cuộc, mà là sự im lặng của lưỡi gươm đang được mài sắc trong bóng tối. Anh em cần phải học cách yêu lấy cái định mệnh nghiệt ngã của mình, dù nó có tàn độc đến đâu. Nếu đời cho anh em một bàn tay trắng, hãy dùng nó để siết chặt lại thành nắm đấm. Nếu đời cho anh em sự cô độc, hãy biến nó thành một pháo đài nơi không một ai có thể xâm phạm vào thế giới nội tại của mình. Cái gan của một người đàn ông không đo bằng việc anh ta có bao nhiêu tiền trong túi, mà đo bằng việc anh ta đứng vững như thế nào khi tất cả những thứ hào nhoáng xung quanh đều sụp đổ, khi chỉ còn lại anh ta đối diện với bản thể trần trụi của mình giữa cơn bão. Hãy nhìn vào những buổi sáng anh em thức dậy với sự hoang mang tột độ về tương lai. Thay vì vớ lấy cái điện thoại để nạp vào đầu những thông tin rác rưởi, hãy dành ra 5 phút để hít thở cái không khí đặc quánh của sự thực tế. Hãy nhìn sâu vào đôi bàn tay chai sạn của mình và tự hỏi, mình sẽ để sự hèn nhát này giết chết mình, hay mình sẽ biến nó thành tro bụi để tái sinh. Đây chính là lúc anh em cần kích hoạt cái luật chơi của kẻ mạnh. Không cần những lời tuyên bố hùng hồn, không cần sự công nhận của bất kỳ ai, chỉ cần một sự xác nhận nội tại rằng mình đã tỉnh thức. Anh em đã đi được nửa chặng đường của sự chuyển hóa. Nếu cảm thấy những sự thật này đang chạm đến phần sâu thẳm nhất của bản lĩnh, hãy nhấn đăng ký kênh để cùng tôi đi tiếp hành trình quân tử này. Sự thực dụng của khắc kỷ nằm ở chỗ nó bắt anh em phải nhìn thẳng vào cái chết, vào sự mất mát và vào sự vô thường của mọi thứ trên đời để thấy rằng thứ duy nhất chúng ta thực sự sở hữu là cái tâm trí này. Mọi sự khinh khi từ kẻ khác, mọi sự bạc bẽo của thế gian thực chất đều nằm ngoài tầm kiểm soát của anh em. Vậy tại sao phải lãng phí một giọt mồ hôi hay một hơi thở để đau lòng vì chúng? Thay vào đó, hãy dùng toàn bộ nội lực để xây dựng một bản thể mà dù có ném vào bất cứ đâu, nó cũng có thể tự đứng vững. Khi anh em không còn sợ mất đi những gì mình đang có, cũng là lúc anh em trở nên bất khả chiến bại. Đó là lúc uy lực thực sự được hình thành, một loại uy lực không đến từ chức danh hay địa vị, mà đến từ sự tĩnh lặng chết chóc trước mọi biến cố của cuộc đời. Anh em đã sẵn sàng để lột da sống và thay vào đó là một bộ giáp sắt đá chưa? Chúng ta không dừng lại ở việc than vãn về nỗi nhục, chúng ta sẽ bắt đầu mổ xẻ cách thức để hành động, vì một quân tử không bao giờ chỉ nói, anh ta thực thi mệnh lệnh của chính mình với một sự tàn nhẫn không khoan nhượng. Hãy nhìn vào cái gọi là sự bận rộn của anh em hiện nay. Một sự bận rộn mù quáng, rỗng tuếch, lao đi như một con thiêu thân trong các cuộc họp vô nghĩa, những tin nhắn rác và những deadline do kẻ khác áp đặt. Anh em đang tiêu tốn nhựa sống của mình chỉ để đổi lấy vài đồng bạc lẻ và sự công nhận từ những kẻ vốn dĩ chẳng coi anh em ra gì. Luật của kẻ mạnh rất đơn giản, nếu anh em không biết quý trọng thời gian của mình, thế giới sẽ dùng nó để xây dựng giấc mơ của họ. Khắc kỷ không dạy anh em cách làm việc nhiều hơn,
Nó dạy anh em cách sống sâu hơn bằng sự đơn giản hóa cực đoan. Simplicity, hay tôi gọi đó là sự tinh giản bản lĩnh. Hãy dám vứt bỏ những mối quan hệ xã giao rẻ tiền, những buổi nhậu nhẹt chỉ để nghe những lời nịnh hót giả tạo. Hãy nhìn vào ngôi nhà của mình, vào lịch trình của mình và mạnh tay cắt bỏ những thứ thừa thãi đang bòn rút năng lượng nội tại. Khi anh em dám sống một cuộc đời đơn giản, anh em sẽ thấy mình giàu có vô cùng. Vì lúc đó, anh em không còn là nô lệ cho những ham muốn vật chất hèn mọn hay sự hào nhoáng của đám đông ngoài kia. Nhưng sự tinh giản này sẽ dẫn anh em đến một thực tại khác, sự cô độc. Đừng sợ nó, hãy yêu lấy nó như yêu chính hơi thở của mình. Đàn ông bản lĩnh được tôi luyện trong sự tĩnh lặng, không phải trong sự ồn ào. Khi anh em ngồi một mình giữa đêm khuya, không điện thoại, không âm nhạc, chỉ có tiếng nhịp tim và những suy nghĩ trần trụi nhất, đó chính là lúc anh em đang đối diện với vị thần của chính mình. Sự cô độc không phải là một hình phạt, nó là một đặc ân dành cho những kẻ dám tách mình ra khỏi bầy cừu đang ngơ ngác đợi ngày bị xẻ thịt. Ở đó, anh em sẽ thấy được chân tướng của mọi vấn đề, cái nhếch mép của đối thủ, sự quay lưng của người tình, hay sự khinh khi của xã hội. Tất cả chỉ là những hạt bụi trong dòng thời gian vô tận. Tại sao phải để tâm đến những thứ không thuộc về mình? Hãy tập trung vào thứ duy nhất anh em có quyền kiểm soát, thái độ và hành động của chính mình trong giây phút hiện tại. Anh em định chờ đến bao giờ? Chờ đến khi đủ tiền? Chờ đến khi con cái trưởng thành? Hay chờ đến khi hơi tàn lực kiệt mới bắt đầu sống cho đúng nghĩa một con người? Đời vả vào mặt anh em không phải để anh em ngã xuống và khóc lóc. Nó vả để anh em biết rằng mình vẫn còn sống và còn cơ hội để chiến đấu. Hãy học cách yêu lấy mọi biến cố xảy đến với mình. Mất việc, tốt, đó là cơ hội để tìm ra con đường thực sự. Bị phản bội, tốt, đó là bài học về sự tỉnh táo để không đặt niềm tin sai chỗ. Trắng tay, tuyệt vời, vì lúc này anh em không còn gì để mất, và đó chính là lúc anh em tự do nhất. Sự chấp nhận này không phải là sự buông xuôi hèn nhát, mà là sự đón nhận đầy uy lực của một chiến binh trên chiến trường. Anh em không chọn được cơn bão, nhưng anh em chọn được cách mình đứng vững trong cơn bão đó. Kỷ luật sắt, đó không phải là lời nói suông. Đó là việc anh em phải làm những thứ mình ghét nhưng biết rằng nó cần thiết, với một sự đều đặn đáng sợ. Tối nay, thay vì lướt những video vô bổ, hãy ngồi một mình trong bóng tối 30 phút. Không thiết bị điện tử, không ánh sáng, chỉ có anh em và nỗi sợ của mình. Hãy để nỗi sợ đó gặm nhấm anh em, để sự nhục nhã của những thất bại cũ trỗi dậy, và rồi anh em sẽ thấy một tia sáng của sự tỉnh thức hiện ra. Anh em sẽ nhận ra rằng mình đã lãng phí quá nhiều thời gian để sống cho đôi mắt của kẻ khác. Hãy bắt đầu rèn luyện thân thể và tâm trí như một cuộc khổ hạnh. Mỗi giọt mồ hôi rơi xuống trên sàn tập, mỗi trang sách khó nuốt anh em cố đọc xong, đó chính là những viên gạch xây nên pháo đài nội tại. Thế giới có thể nghiền nát tài sản của anh em, nhưng nó không bao giờ nghiền nát được một tâm trí đã được tôi luyện qua lửa đỏ và nước lạnh. Sự kiên nhẫn, đây là vũ khí bí mật của bậc quân tử trong một kỷ nguyên mà ai cũng muốn thành công nhanh chóng. Họ muốn giàu sau một đêm, muốn có uy tín sau một vài bài đăng ảo tưởng. Nhưng anh em thì khác. Anh em hiểu rằng những thứ giá trị nhất đều cần thời gian để kết tinh. Sự kiên nhẫn của anh em không phải là sự chờ đợi thụ động, mà là sự bền bỉ của một dòng nước chảy đá mòn. Anh em không vội vã, vì anh em biết rõ mình đang đi đâu. Mỗi bước chân dù nhỏ nhưng chắc chắn, mỗi ngày một chút, cho đến khi cái bản lĩnh của anh em trở nên vững chãi như núi đá mà không một cơn gió độc nào có thể lay chuyển được. Kẻ mạnh thực sự là kẻ có thể chịu đựng được sự trì hoãn của kết quả mà không đánh mất đi sự nhiệt huyết và niềm tin vào con đường mình đã chọn. Đừng nhìn vào kết quả, hãy nhìn vào quá trình rèn luyện. Khi anh em làm chủ được sự im lặng, anh em sẽ thấy mình có sức mạnh để điều khiển mọi cuộc đối thoại. Khi anh em làm chủ được cảm giác thèm khát vật chất, anh em sẽ thấy mình tự do hơn bất kỳ gã tỷ phú nào đang lo sợ mất giá cổ phiếu. Đây là luật chơi của những kẻ thực sự làm chủ vận mệnh. Không cần tranh giành, không cần giải thích. Uy lực của anh em sẽ tự tỏa ra từ ánh mắt định mệnh và nhịp thở điềm tĩnh của một người đã bước qua thung lũng của sự chết mà không hề nao núng. Chúng ta đã đi qua cơn bão của sự nhục nhã và sự rèn luyện tàn nhẫn trong bóng tối. Giờ là lúc anh em phải học cách giữ vững cái tâm thế đó giữa một thế giới không bao giờ ngừng xâu xé những kẻ sơ hở. Hãy hiểu rằng sự tỉnh thức không phải là một đích đến, nó là một cuộc chiến sinh tồn kéo dài đến hơi thở cuối cùng. Đừng bao giờ lầm tưởng rằng sau khi rèn luyện được một chút nội lực, anh em có thể buông lơi cảnh giác. Kỷ nguyên này là một cỗ máy nghiền khổng lồ,
Nó sẽ tìm mọi kẽ hở trong tâm trí anh em để bơm vào đó sự tự mãn, sự lười biếng hoặc những ham muốn phù phiếm nhằm kéo anh em trở lại hàng ngũ của bầy cừu. Bản lĩnh của một người đàn ông khắc kỷ không hiển hiện trong những lúc thuận lợi, nó chỉ thực sự phát tiết uy lực khi anh em đối mặt với sự phản bội đau đớn nhất, hoặc khi những nỗ lực bền bỉ của anh em vẫn chưa đem lại một đồng cắc nào. Sự hiện diện trong từng khoảnh khắc, đó chính là tấm khiên cuối cùng. Đừng để tâm trí anh em lang thang về những vinh quang trong quá khứ hay lo sợ cho một tương lai chưa tới. Quá khứ là một nấm mồ đã xanh cỏ, còn tương lai là một bóng ma chưa hình thành. Thứ duy nhất anh em có thể chạm vào, có thể điều khiển và dùng để xoay chuyển vận mệnh chính là giây phút này. Khi anh em đang làm việc, hãy làm như thể đó là nhiệm vụ cuối cùng của đời mình. Khi anh em đang đối mặt với một kẻ thù, hãy nhìn thẳng vào mắt họ với sự tĩnh lặng của một mặt hồ không gợn sóng. Sự tập trung cực độ vào hiện tại khiến anh em trở nên đáng sợ, vì một kẻ không bị phân tâm bởi nỗi sợ hay lòng tham là một kẻ không thể bị thao túng. Anh em không cần phải gồng mình để chứng tỏ bản lĩnh. Chính sự điềm tĩnh đến lạnh lùng của anh em trước những biến cố lớn sẽ là câu trả lời đanh thép nhất cho thế gian này. Hãy nhìn vào sự vô thường của kiếp người để thấy rằng mọi danh lợi, quyền lực hay sự khinh khi đều là mây khói. Anh em đến với thế giới này bằng hai bàn tay trắng và sẽ ra đi với hai bàn tay không. Vậy thì tại sao phải cúi đầu trước một kẻ chỉ vì hắn có nhiều tiền hơn? Tại sao phải nhục nhã vì một cái nhìn khinh khỉnh của kẻ qua đường? Những thứ đó không định nghĩa được bản thể của anh em. Chỉ có cách anh em đối nhân xử thế, cách anh em giữ vững khí tiết quân tử trong nghịch cảnh mới là thứ tồn tại mãi mãi. Hãy coi mỗi ngày trôi qua là một lần anh em được sống một đời người thu nhỏ. Sáng sớm là lúc tái sinh, buổi tối là lúc chiêm nghiệm về cái chết để thấy mình đã sống xứng đáng hay chưa. Nếu tối nay là lần cuối cùng anh em nhắm mắt, liệu anh em có tự hào về cái cách mình đã đối diện với đời không? Hay anh em vẫn còn mang theo sự hèn nhát và những lời bào chữa rẻ tiền xuống mồ? Đây là mệnh lệnh thực thi cuối cùng dành cho anh em. Đừng bao giờ tìm kiếm sự công bằng ở đời. Đời không công bằng, đời chỉ song phẳng. Hãy ngừng than vãn về sự bạc bẽo của lòng người hay sự nghiệt ngã của quy luật sinh tồn. Thay vào đó, hãy trở thành quy luật. Hãy tự xây dựng cho mình một hệ thống giá trị nội tại sắt đá đến mức không một lời khen nào có thể làm anh em bay bổng và không một lời chê nào có thể làm anh em ngã quỵ. Khi anh em đạt đến cảnh giới đó, anh em sẽ thấy một sự tự do tuyệt đối. Anh em không còn cần ai phải công nhận mình là quân tử, vì chính từng hành động, từng nhịp thở của anh em đã toát ra khí chất đó rồi. Sự tự do này không đến từ việc anh em có mọi thứ mình muốn, mà đến từ việc anh em không còn là nô lệ cho bất kỳ thứ gì trên thế gian này. Hành trình của chúng ta hôm nay tạm khép lại tại đây, nhưng hành trình bản lĩnh của anh em thì chỉ mới bắt đầu. Nếu anh em thấy dòng máu trong người đang sôi sục, nếu anh em cảm thấy cái tôi hèn nhát cũ kỹ đang chết dần để nhường chỗ cho một bản thể mạnh mẽ hơn, thì hãy chia sẻ tinh thần này đến những người anh em chí cốt khác. Một người quân tử không chỉ tự cứu mình, mà còn là ngọn hải đăng cho những kẻ khác đang lạc lối giữa biển đời mênh mông. Hãy nhớ rằng, sắt không qua lửa không thành kiếm, người không qua khổ không thành nhân. Anh em đã nghe, đã thấy và đã cảm nhận được sự thực tại nghiệt ngã. Nhưng có một câu hỏi cuối cùng tôi muốn treo lại trong tâm trí anh em trước khi chúng ta chia tay. Nếu ngày mai, tất cả những gì anh em đang bám víu vào để khẳng định giá trị bản thân từ công việc, tiền bạc đến những mối quan hệ đều tan biến trong chớp mắt, thì cái phần còn lại cuối cùng của anh em, liệu có đủ mạnh mẽ để khiến thế giới này phải nể sợ một lần nữa không? Câu trả lời không nằm ở lời nói. Nó nằm ở cách anh em bước ra ngoài kia và đối diện với cuộc đời kể từ giây phút này.